Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau một hồi nói xù bập mép mà vẫn bị kiếm tỷ cho ăn hành, thì lão tú tài vừa bất ngờ lại vừa xấu hổ. Ông dậm chân một cái, thở phi phi nói: đúng là chỉ có đàn bà và tiểu nhân là khó dạy bảo, cổ nhân thật không lừa ta. Nghe một lời này, kiếm tỷ xoay nhẹ cuống lá sen trắng như tuyết, không biết hái từ đâu, sắc cơ lập tức cuồn cuộn ập đến. Tuy trên mặt nàng vẫn còn nét cười, nhưng nhìn kiểu gì cũng thấy hơi lạnh thấu xương. Nàng nói: đánh không lại, liền quay sang mắng người. Ngươi là bị ngứa da, muốn ta lấy kiếm gãi cho ngươi sao? Lời vừa dứt, kiếm trận hình tròn vốn bao trùm 10 dặm bên ngoài, trong nháy mắt thu hẹp lại, vây khốn chặt chẽ khu vực bờ sông vách núi này. Cùng lúc đó, kiếm khí càng trở nên lăng lệ ác liệt đến kinh người, ngưng tụ thành vách tường kiếm trận, khiến cho hư vô đại đạo vốn lưu chuyển trong thiên địa cũng bị ảnh hưởng theo. Đối diện một đòn này, lão tú tài rụt cổ lại một cái, nhưng rồi linh quang lóe lên, lập tức lấy lại được khí thế. Ông lớn tiếng hỏi: đánh nhau thì được thôi, nhưng hai ta có thể đổi cách đấu khác không? Người yên tâm, yêu cầu này của ta chắc chắn có lợi cho Trần Bình An, cam đoan hợp tình hợp lý, lại đúng ý nguyện của ngươi. Vị nữ tử cao lớn im lặng không nói gì, đột nhiên thấy lão nhân đang liều mạng nháy mắt với mình đến mức sắp bốc khói luôn rồi. Nàng do dự một chút rồi gật đầu đồng ý. Cứ như vậy, chỗ dựa của Thôi Sàm và Trần Bình An đã đạt thành ước định, kiếm trận được kiếm tỷ thu lại. Sau đó, cùng lão tú tài tan biến khỏi nơi đây, chuyển đến nơi trận chiến chính đang diễn ra. Quay trở lại với miệng giếng cổ, Trần Bình An lúc này đang khép hai ngón tay lại, làm kiếm chỉ thẳng xuống đáy giếng. Luồng kiếm quang kinh thế hãi tục dường như đang bắt đầu dần dần nhạt màu, nó không còn làm người ta chói mắt như trước nữa. Nhờ chút ánh sáng yếu ớt đó, Trần Bình An mờ ảo nhìn thấy luồng kiếm khí sau khi rời khỏi khí phủ khiếu huyệt đã ngưng tụ thành thực chất, giống như một trận mưa to điên cuồng dội xuống một tấm kính tròn nằm ở đáy giếng. Phía dưới tấm kính đó, Thôi Sàm đang âm thầm vận sức chờ phản công. Hắn thử hiểu rằng không thể ngồi yên chờ kiếm khí tan hết, vì một khi Trần Bình An phát hiện hắn còn sống thì tên thiếu niên quê mùa xuất thân Nê Bình Hẻm kia chắc chắn sẽ tung ra thêm những ám chiêu hiểm độc khác. Trong khi đó, cả tu vi và thân thể của Thôi Sàm lúc này đều đã chạm đến giới hạn, không thể chịu thêm bất kỳ một bất ngờ nào từ phía Trần Bình An nữa. Hắn vừa tính toán thời gian, vừa hả hê tưởng tượng ra viễn cảnh sẽ giày vò Trần Bình An như nào và hủy hoại Lý Bảo Bình ra sao trong tương lai. Và ngay khi cảm thấy thời cơ phản công đã tới, Thôi Sàm hét lớn: kiếm quang như cầu vồng sao, kiếm khí như thác đổ sao, biến ngay cho lão tử. Thế nhưng, ngay khoảnh khắc Thôi Sàm tưởng mình đã đắc thủ, thì Trần Bình An ở trên miệng giếng dù thần hồn đang lung lay, ngũ tạng đau đớn tận xương tủy, vẫn cố gắng rung giọng ra lệnh: đi! Đảo kiếm khí thứ hai như thác đổ tiếp tục chốt xuống. Cụ tổ nhà ngươi Trần Bình An, lão tử bị ngươi hại thê thảm ở đây rồi. Đó là ý niệm duy nhất lóe lên trong đầu Thôi Sàm lúc bấy giờ. Trên miệng giếng, Trần Bình An đứng không vững, lảo đảo sắp ngã. Còn dưới giếng, Thôi Sàm cùng chiếc lôi bộ ti ấn kính bị nện văng trở lại đáy giếng. Hắn cuộn tròn người lại nằm trên sàn đá xanh khô khốc, cố gắng trốn dưới mặt kính để tìm một tia hy vọng mong manh. Dù đã dốc toàn lực để vùng vẫy, nhưng trong lòng Thôi Sàm đã sớm tuyệt vọng. Mặt gương rung lắc dữ dội, mang đến một sức va đập khủng khiếp cùng cảm giác thiếu cháy cực độ, khiến ý thức của hắn bắt đầu mờ mịt. Ngay tại khoảnh khắc nhắm mắt xuôi tay, điều không ngờ nhất đã xảy ra. Cấm chế của lão tú tài khắc trên thần hồn của Thôi Sàm đột nhiên biến mất. Giống như nắng hạn gặp mưa rào, Thôi Sàm lập tức chấn động tinh thần, hắn gào lên điên cuồng: ha ha, trời giúp ta! Lão đầu tử, người cũng có lúc sơ suất sai lầm như thế sao? Thật đúng là trời không tuyệt được người. Dù phải chịu đựng nỗi đau chóc bong thần hồn còn khủng bố hơn cả phanh thây xé xác, Thôi Sàm vẫn vặn vẹo ép ra từng chữ vàng, tràn đầy hạo nhiên chính khí. Thánh nhân dạy bảo, lấy văn trở đạo. Hắn điều khiển những chữ vàng vô chủ đó lao thẳng vào thác nước kiếm khí. Cuộc va chạm giữa chữ vàng và kiếm khí diễn ra trong sự im lặng đáng sợ, nhưng đó chính là một cuộc đại đạo chi tranh thực sự khiến người ta hít thở không thông. Chấp lấy kỳ ngộ, Thôi Sàm không còn khoanh tay chịu nhục, hắn cẩn thận ngồi dậy, sau đó ngồi xổm, rồi cuối cùng đứng thẳng người lên. Hắn dịch bước chân, nghiêng mặt kính để đổ toàn bộ phần kiếm khí còn lại vào vách giếng. Thôi Sàm dứt khoát ném đi cổ kính, đạp chân phóng thẳng lên trời, thân hình hắn biến mất trong nháy mắt, chỉ còn lại tiếng nói âm trầm đầy phẫn hận vang vọng trong giếng cổ. Bây giờ cho dù ngươi có đạo kiếm khí thứ ba cũng không kịp nữa rồi. Trên miệng giếng vào lúc này, ngay khi đạo kiếm khí cuối cùng rời đi, đây cũng là lá bài tẩy cuối cùng mà thiếu niên này có, đã được sử dụng hết toàn bộ. Trần Bình An vẫn đứng vững ở miệng giếng, hai tay giữ thế kiếm lô đứng cọc, quyền ý như ngọn lửa chảy xuôi toàn thân. Hắn chỉ còn lại chút vốn liếng cuối cùng là cái mạng này mà bộ quyền pháp thô thiển mà hắn chưa dừng luyện tập dù chỉ một ngày. Bộ hám xương phổ mà hắn có được ngay tại phần lời tựa mở đầu đã rành mạch mà ngắn gọn nói rõ quyền ý của nó. Đời sau ai luyện hám sơn quyền của ta, dù có phải đối mặt với tổ sư tam giáo, thì hãy nhớ lấy, quyền pháp có thể yếu, khí thế có thể thua, nhưng duy chỉ có một thân quyền ý là tuyệt đối không được lui. Cho nên đối với Trần Bình An mà nói, bất kể là ai, nếu muốn làm hại Lý Bảo Bình thì dù là thánh nhân cũng không thể khiến hắn lùi bước. Giữa thời khắc quyết định này, bỗng nhiên xuất hiện một sự đột biến.
Đó là một con dấu với tốc độ nhanh như chớp giật, khí thế lăng lệ còn hơn cả phi kiếm, lực đạo nặng nề đến cực điểm. Không biết con dấu này từ đâu xuất hiện, nó đóng thẳng một phát vào giữa trán của Thôi Sàm khi hắn vừa mới vọt lên khỏi miệng giếng. Cú đánh bất ngờ khiến Thôi Sàm đau đớn đến tê tâm liệt phế, hắn gào lên thảm thiết. Lại nữa sao? Tề Tĩnh Xuân, ta xong đời với đại gia nhà ngươi rồi, âm hồn bất tán, ngươi có thôi đi không hả? Thiếu niên áo trắng sau đó như diều đứt dây, rơi thẳng xuống mặt đất. Một thân tu vi bị đánh cho tan tác không còn một mảnh. Trước khi hoàn toàn ngất đi, hắn chỉ kịp lẩm bẩm trong uất hận. Tề Tĩnh Xuân, xem như ngươi lợi hại, ta nhận thua. Bầu không khí ngột ngạt tại Hoàng Đình Quốc rốt cuộc cũng dần tan biến, khép lại chuỗi ngày giông gió ngập trời. Bây giờ là lúc Kiếm Tỷ và Văn Thành Lão Tú Tài xuất hiện, và sự kiện Trần Bình An lần đầu cùng Kiếm Tỷ song kiếm hợp bích cũng sẽ là dấu chấm cuối cùng cho toàn bộ pháo bản lần này. Nếu tò mò những diễn biến hấp dẫn tiếp theo, đừng quên ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để cập nhật thông tin nhanh nhất các bạn nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại!